Nguyên mới làm xong bây giờ Nguyên sẽ trồng hoa vào. Khu vực này chỉ có ánh nắng chiếu nó hơi nghiêng và nó có khoảng 4 tiếng nắng thôi, cho nên là Nguyên sẽ trồng những cây mà nó thích nửa nắng nửa tối, không cần phải có nắng suốt cả ngày. Những cây chịu được bóng râm, ví dụ như và đặc biệt là những cây mà sống quanh năm, tức là nó không có bị chết khi mà mùa đông tới. Ví dụ như Nguyên sẽ có hoa hồng, đây là hoa hồng Olivia David Austin, thì cây này là semi sunshade, tức là nó thích một ít bóng râm và một vài tiếng nắng. Đa số những cây hoa hồng là thích nắng từ 6 tới 8 tiếng, nhưng cây này thì nó chịu được bóng râm một chút xíu. Mình có ở đây cây này tên là Lupinus Gallery Blue, bên kia là Echinacea, không biết phát âm đúng không, toàn tên tiếng Anh cho nên là không biết Việt Nam mình những cây này tên là gì. Nhưng mà những cây này đều là những cây có thể sống lâu năm và nó không có chết khi mùa đông tới. Đây là cây Digitalis Purpurea. Bây giờ mình sẽ trồng cây xuống cái bồn này nha mọi người. Ta-da!